cảm thấy thật vui và nhiều hạnh phúc đồng hành với quý vị đến với kênh Bậu Kể Chuyện Ma hôm nay. Chuyện ma bí mật dưới mồ cổ. Khu nghĩa trang cổ ở làng Hòa Thuận từ lâu đã bị bỏ hoang, cây cối rậm rạp che phủ những tấm bia đá cũ kỹ. Người dân nơi đây truyền tai nhau về một ngôi mộ không tên nằm cô lập ở góc nghĩa trang, luôn tỏa ra hơi lạnh lẽo dù trời có nắng gắt. Không ai dám bén mảng đến gần bởi những ai tò mò đều gặp chuyện chẳng lành. Việt, một kỹ sư địa chất từ thành phố, về khảo sát nền đất theo yêu cầu của chính quyền địa phương. Không tin vào những câu chuyện ma quái. Hắn cười nhạt khi nghe dân làng cảnh báo về ngôi mộ ấy. Cùng đi với Việt là Như, một cô gái bản địa có giác quan nhạy bén với những điều kỳ bí. Ngay ngày đầu tiên, khi Việt bước vào nghĩa trang để kiểm tra địa hình, Như khẽ rùng mình khi nhìn về phía ngôi mộ không tên. Gió thổi qua, mang theo hơi lạnh bất thường. Dưới chân Việt, một vật cứng lộ ra khỏi lớp đất. Hắn cúi xuống nhặt lên. Đó là một chiếc lược gỗ cũ, rạn nứt, dính đầy đất. Đêm đó, Như mơ thấy một người phụ nữ mặc áo cưới trắng, tóc dài che kín mặt, đứng bên ngôi mộ thì thầm gì đó bằng giọng khàn đặc. Việt cũng không ngủ yên. Giữa đêm, hắn nghe thấy tiếng gõ cửa sổ phòng trọ. Khi ra nhìn, chỉ thấy bóng một người phụ nữ thấp thoáng ngoài sân rồi biến mất vào bóng tối. Sáng hôm sau, ông Tám, một cụ già trong làng, tìm đến Việt và Như. Gương mặt ông tái mét khi nhìn thấy chiếc lược gỗ trên bàn. Ông kể rằng hơn 100 năm trước, một cô gái trẻ bị ép gả cho một địa chủ độc ác. Đêm tân hôn, cô bị giết chết và bị chôn ngay dưới mộ này, mang theo oán khí nặng nề. Việt vẫn không tin. Hắn quyết định quay lại ngôi mộ để kiểm tra kỹ hơn. Nhưng khi hắn đặt chân đến nơi, gió bỗng nổi lên dữ dội, cuốn theo những tiếng thì thầm ghê rợn. Phía xa, Như bỗng hốt hoảng thét lên. Việt, dưới chân anh, có bàn tay đang trồi lên. Tiếng hét của Như khiến Việt giật mình. Hắn cúi xuống nhìn và rùng mình khi thấy lớp đất dưới chân đang rạn nứt. Một bàn tay gầy guộc, xanh xao từ từ trồi lên, những ngón tay co quắp như đang cố bấu víu thứ gì đó. Việt lùi lại nhưng chân hắn bất giác chạm vào thứ gì cứng rắn. Hắn cúi xuống và thấy một tấm ván mục nát lộ ra từ lòng đất. Cơn tò mò lấn át nỗi sợ, Việt cúi xuống dùng tay gạt bớt lớp đất phủ lên bề mặt. Khi vừa chạm vào, một luồng hơi lạnh bất ngờ tràn ra, khiến cả hắn và Như nổi da gà. Như lắc đầu, giọng run rẩy. Việt, chúng ta không nên động vào thứ này. Cô ấy vẫn còn ở đây. Việt bật đèn pin, soi kỹ vào khe hở. Trong ánh sáng lờ mờ, hắn thấy một mảnh vải trắng lộ ra, ố vàng theo thời gian. Lớp đất bỗng rung nhẹ, như có thứ gì đó đang cựa quậy bên dưới. Bất ngờ, một âm thanh rợn người vang lên. Một tiếng thở dài não nề vọng ra từ dưới lòng đất, kéo dài và ai oán. Cả hai rùng mình, gió bỗng nổi lên dữ dội, cuốn theo những tiếng thì thầm đứt quãng. Đừng, đào lên. Việt nuốt khan, mồ hôi túa ra trên trán. Hắn quay sang Như, nhưng cô chỉ đứng chết lặng, một đôi mắt mở to kinh hãi. Trong nháy mắt, Như quỳ xuống, ôm đầu đau đớn. Có hình ảnh, có người. Như lẩm bẩm trong vô thức. Việt hoảng hốt lay mạnh vai cô, nhưng ngay lúc ấy, đôi mắt Như trợn ngược, môi cô mấp máy những lời nói kỳ lạ bằng một giọng khác hẳn. Hắn đã phản bội ta, hắn nói sẽ cưới ta nhưng lại giao ta cho quỷ dữ. Gió càng lúc càng mạnh, cuốn tung lá khô và bụi đất mịt mù. Tiếng khóc rấm rứt vang lên, mỗi lúc một rõ hơn. Việt cảm giác như có hàng trăm đôi mắt vô hình đang nhìn chằm chằm vào hắn. Đột nhiên một giọng cười lạnh lẽo vang lên từ phía ngôi mộ. Giọng cười kéo dài, méo mó, không thuộc về thế giới này. Lưng Việt lạnh toát. Hắn hiểu rằng hắn đã chạm vào thứ không nên chạm. Như đột nhiên bật dậy, đôi mắt trống rỗng vô hồn. Cô nhìn thẳng vào Việt, nhưng ánh nhìn không còn là của cô nữa. Một nụ cười méo mó hiện lên trên gương mặt tái nhợt, rồi cô cất chất giọng khàn đặc, đầy oán hận. Gió rít từng cơn, lá cây trong nghĩa trang xoay tròn như có ai đó khuấy động. Việt lùi lại, tim đập thình thịch, cơ thể như run lên, đôi tay cô giật giật như đang bị điều khiển bởi một thế lực vô hình. Bỗng nhiên, cô lao về phía Việt, ngón tay bấu chặt vào cánh tay hắn. Lực mạnh đến mức móng tay cô cắm sâu vào da thịt, rỉ máu. Việt gào lên đau đớn, cố gắng giằng ra, nhưng Như vẫn siết chặt. Đôi mắt vô hồn nhìn hắn đầy căm phẫn. Trả lại mạng cho ta. Bất ngờ, một luồng khí lạnh tràn qua, Như khuỵu xuống, thở hổn hển. Cô ôm đầu, cơ thể run rẩy. Việt hoảng hốt đỡ cô dậy, nhưng Như vẫn chưa hoàn toàn tỉnh táo. Miệng cô vẫn lẩm bẩm những câu nói đứt quãng. Phải tìm cuốn sách nơi đó có cách giải. Việt cố trấn tĩnh, dìu Như rời khỏi khu nghĩa trang.
Nhưng khi vừa quay đi, một tiếng cười vang lên ngay sau lưng hắn. Không còn là gió thổi hay lá xào xạc nữa, mà là một giọng cười lạnh lẽo, méo mó, vang vọng khắp không gian. Việt quay đầu lại, mắt hắn mở to kinh hãi. Ngôi mộ không tên đã bị xới tung. Giữa lớp đất nhão nhoẹt, một bộ xương trắng héo nằm lộ ra, nhưng điều kinh hoàng nhất là phần hộp sọ. Có một vết nứt lớn, như thể ai đó đã đập nát nó khi người ấy còn sống. Việt cảm thấy chân mình mềm nhũn. Làn hơi lạnh từ dưới lòng đất bắt đầu lan lên, quấn lấy hai người. Một bàn tay xương sẩu vươn lên từ lớp đất, chậm chậm hướng về phía Như. Cô ấy đang muốn kéo Như xuống mộ. Việt không còn thời gian để suy nghĩ. Hắn túm lấy Như, kéo cô bỏ chạy khỏi khu nghĩa trang. Phía sau, tiếng khóc than ai oán vẫn vang vọng, mỗi lúc một gần hơn. Việt kéo Như chạy thục mạng khỏi khu nghĩa trang. Gió lạnh quất vào mặt, mang theo những tiếng thì thầm ai oán vây lấy họ. Những bước chân nặng nề vang lên sau lưng, như thể có thứ gì đó đang bám theo sát nút. Việt không dám ngoảnh lại, chỉ biết cắm đầu chạy, mặc cho tim đập loạn trong lồng ngực. Về đến nhà trọ, Việt khóa chặt cửa, lưng áo ướt đẫm mồ hôi. Như ngồi phịch xuống nền đất, hơi thở đứt quãng. Đôi mắt cô vẫn còn ám ảnh nỗi sợ hãi, gương mặt trắng bệch như vừa thoát khỏi tay tử thần. Trong không gian tĩnh mịch, một tiếng gõ cửa vang lên, chậm rãi, âm vang nặng nề. Việt rùng mình, ai lại đến vào giờ này? Tiếng gõ cửa vẫn tiếp tục, đều đặn, không nhanh không chậm. Việt liếc nhìn Như, cô khẽ lắc đầu, đôi mắt mở to đầy cảnh giác. Không ai dám cử động. Hơi thở nặng nề quẩn quanh trong không gian chật hẹp. Rồi tiếng gõ cửa đột nhiên im bặt. Một giọng nói khẽ vang lên ngay bên ngoài, không rõ nam hay nữ, thì thầm từng chữ một, lạnh buốt đến tận xương sống. Trả lại, mạng. Không ai đáp lại, nhưng Việt cảm thấy có một lực hút vô hình kéo hắn về phía cánh cửa. Ngực hắn nặng trĩu, đầu óc quay cuồng. Dường như có một nỗi uất hận đè lên tâm trí, tràn vào từng thớ thịt, khiến hắn không thể kiểm soát được cơ thể. Bàn tay Việt run rẩy đưa lên, định vặn nắm cửa. Ngay lúc đó Như lao tới, dùng hết sức giật tay hắn lại. Một cơn gió lạnh buốt quét qua, cánh cửa rung lên bần bật như có ai đó đang cố sức đập mạnh từ bên ngoài. Việt ngã ngồi xuống sàn, mồ hôi túa ra khắp người. Bên ngoài im lặng kéo dài một cách đáng sợ. Nhưng rồi, ngay sát khe cửa, một giọng thì thầm chậm rãi cất lên lần nữa. Mày sẽ phải xuống cùng tao. Không khí trong căn phòng đặc quánh như bị bóp nghẹt. Việt và Như ngồi bất động, hơi thở dồn dập. Ngoài cửa, sự im lặng kéo dài. Nhưng họ biết rõ, thứ kia vẫn chưa rời đi. Như siết chặt lấy tay Việt, đôi mắt hoảng loạn. Việt nuốt khan, cố trấn tĩnh. Hắn nhìn quanh phòng tìm thứ gì đó để phòng thân, nhưng ngoài vài món đồ cá nhân lặt vặt, chẳng có gì có thể giúp họ đối phó với một thứ không thuộc về thế giới này. Bất chợt, từ khe cửa nhỏ, một bàn tay trắng bệch luồn vào. Những ngón tay xương sẩu quờ quạng trên nền nhà, móng tay dài cào vào gỗ tạo ra âm thanh ghê rợn. Việt kinh hãi lùi lại, tim đập thình thịch, như bịt chặt miệng, ngăn không cho tiếng hét bật ra. Bàn tay ấy bỗng dưng giật mạnh, như thể muốn kéo cả cánh cửa xuống. Một giọng cười méo mó, nghẹn ngào vang lên, văng vẳng khắp căn phòng. Mày không trốn được đâu. Việt vội lao đến, chộp lấy một chiếc ghế, định đập vào bàn tay kia. Nhưng ngay khi hắn chạm vào, bàn tay lập tức rụt lại. Một cơn gió lạnh buốt tràn qua, cửa sổ rung bần bật, những bức tường rên rỉ, như thể ngôi nhà cũng đang run rẩy vì sợ hãi. Việt kéo Như đứng dậy. Hắn biết họ không thể ở đây lâu hơn nữa. Nếu thứ đó có thể chạm vào cánh cửa, thì sớm muộn gì nó cũng sẽ tìm được cách vào trong. Không kịp suy nghĩ, Việt lao đến mở tung cửa sổ, kéo Như trèo ra ngoài. Nhưng ngay khi chân họ vừa chạm đất, cánh cửa phòng trọ phía sau bật mở, dù họ đã khóa chặt nó trước đó. Ánh trăng mờ nhạt hắt vào, dọi lên một bóng người đang đứng ngay ngưỡng cửa. Một cô gái mặc áo cưới trắng, tóc dài che kín mặt, đôi tay buông thõng. Như siết chặt tay Việt, run rẩy lùi lại. Cô gái ấy không bước ra, chỉ đứng đó, bất động. Nhưng từ trong màn tóc đen nhánh, một đôi mắt đỏ ngầu dần hiện ra, khóa chặt vào họ. Nụ cười méo mó nở trên môi cô ta. Tụi mày không thoát được đâu. Việt kéo Như bỏ chạy, mặc cho bóng đêm dày đặc bao trùm khắp nghĩa trang hoang vắng. Họ không dám ngoảnh lại, nhưng tiếng bước chân nặng nề vẫn bám theo sát nút. Mỗi lần gió thổi qua, tiếng cười méo mó lại vang lên, lúc gần lúc xa như đang trêu đùa con mồi. Cả hai lao qua những bia mộ rêu phong, chân dẫm lên những chiếc rễ cây ngoằng ngoèo trồi lên từ lòng đất. Việt thở gấp, tim đập loạn xạ. Đằng sau không gian như nứt vỡ với từng tiếng thở dài ai oán. Bỗng nhiên, Như khựng lại, toàn thân run rẩy.
Cô ngẩng đầu nhìn lên, mắt mở to kinh hãi. Trước mặt họ, ngay giữa lối đi, là ngôi mộ không tên. Không thể nào. Họ đã chạy về hướng khác, làm sao lại quay về đây được? Việt cắn chặt răng, tay nắm chặt lấy Như. Hắn lùi lại một bước, nhưng mặt đất dưới chân bỗng mềm nhũn như bùn lầy. Rồi một tiếng rên rỉ khẽ vang lên từ dưới lòng đất. Tiếng khóc vỡ òa, ai oán như vọng lên từ địa ngục. Mặt đất rung chuyển, từng lớp đất xốp nứt ra để lộ một hố sâu đen ngòm. Việt hét lên, kéo Như lùi lại, nhưng quá muộn. Từ trong lòng đất, một bàn tay trắng bệch trồi lên, nắm chặt lấy cổ chân Việt. Những ngón tay lạnh ngắt, gân guốc, siết chặt đến mức đau nhói. Việt vùng vẫy, cố thoát ra. Nhưng bàn tay đó mỗi lúc một chặt hơn, kéo hắn xuống. Như hét lên, nhào đến chộp lấy cánh tay Việt, cố gắng kéo hắn ra khỏi hố. Nhưng ngay lúc đó, một bóng trắng lao vụt lên từ trong huyệt mộ, quấn lấy cô. Như cứng đờ. Đôi mắt cô trợn trừng, miệng mấp máy nhưng không thể thốt ra lời nào. Cô gái áo trắng từ từ nâng mặt lên. Làn da tái nhợt, đôi mắt đỏ như than hồng. Một nụ cười méo mó dần hiện ra trên gương mặt méo mó. Bọn mày, phải thế chỗ tao. Một cơn gió lạnh buốt quét qua, rồi tất cả chìm vào bóng tối. Bóng tối bao trùm. Việt mở mắt, nhưng mọi thứ xung quanh chỉ là một màn đen đặc quánh. Một mùi tanh nồng sộc vào mũi khiến hắn suýt nôn. Hắn cố cử động, nhưng cơ thể cứng đờ, như thể bị trói chặt trong một lớp vải dày. Chỉ có hơi thở dồn dập và tiếng tim đập loạn xạ trong lồng ngực. Như đâu rồi? Một tiếng rít chói tai vang lên, xé toạc không gian. Việt giật mình, rồi cảm nhận được một hơi thở lạnh buốt phả vào gáy. Gai ốc hắn dựng đứng, tim như ngừng đập. Ngay sát bên tai hắn, một giọng thì thầm cất lên, khàn đặc, méo mó. Mày đã đến nơi này rồi thì đừng mong quay về. Đột nhiên, một bàn tay xương sẩu thò ra từ bóng tối, luồn qua cổ hắn. Ngón tay dài ngoằng lạnh toát, siết chặt lấy cổ họng. Việt vùng vẫy, cố đẩy bàn tay đó ra, nhưng nó ngày càng siết chặt hơn. Hắn cảm nhận được móng tay sắc nhọn cắm vào da thịt, đau rát. Ngay lúc đó, từ xa vang lên một tiếng gọi yếu ớt Việt. Cứu tớ. Như. Việt hoảng hốt quay đầu, nhưng bóng tối nuốt chửng mọi thứ. Hắn không thấy gì ngoài khoảng không đen ngòm. Nhưng tiếng gọi đó dù mong manh vẫn văng vẳng đâu đây. Không thể bỏ mặc Như. Việt siết chặt nắm tay, gạt bỏ nỗi sợ, lao về phía trước. Càng chạy, không gian càng méo mó, những tiếng rên rỉ, gào thét vang vọng khắp nơi. Bất chợt, trước mắt hắn hiện ra một cánh cửa đá lớn phủ đầy rong rêu. Hai bên khắc đầy những hình thù kỳ quái, méo mó, giống như những linh hồn bị xiềng xích. Từ sau cánh cửa, Như lại cất tiếng gọi, yếu dần đi. Việt lao đến, dùng hết sức đẩy mạnh, nhưng đúng lúc đó, một đôi tay lạnh ngắt chộp lấy vai hắn, kéo giật lại. Một gương mặt trắng bệch xuất hiện ngay trước mắt, đôi mắt đỏ rực như lửa địa ngục. Không ai có thể thoát khỏi nơi này. Việt cảm thấy toàn thân tê dại. Cánh tay lạnh ngắt đang kéo hắn lùi lại, như một sức mạnh vô hình đang muốn nuốt chửng. Đôi mắt đỏ ngầu của bóng ma kia nhìn hắn chằm chằm, khiến hắn cảm thấy như có hàng nghìn con dao đâm vào người. Nhưng hắn không thể dừng lại. Những tiếng gọi yếu ớt của Như vẫn văng vẳng trong không gian tối tăm, kéo Việt trở lại. Với một cú giật mạnh, Việt gạt bỏ bàn tay lạnh ngắt đang giữ chặt vai mình, rồi lao tới cánh cửa đá. Không khí xung quanh trở nên dày đặc, như thể cả không gian đang co lại, muốn giữ hắn lại. Hắn đẩy mạnh cánh cửa đá, nhưng nó không nhúc nhích. Dưới ánh sáng mờ ảo của chiếc đèn pin, những hình thù kỳ quái trên bức tường đá dường như chuyển động. Đôi mắt khắc trên đó lấp lánh như đang quan sát từng hành động của hắn. Việt không có thời gian để suy nghĩ. Hắn đấm mạnh vào cửa, dùng hết sức mình. Những tiếng răng rắc vang lên khi lớp đá bắt đầu nứt ra. Đột nhiên, cửa bật mở. Một làn hơi lạnh ùa ra từ bên trong, như thể một thế lực vô hình đang đón chào hắn vào. Hắn lao vào trong, ánh sáng mờ nhạt từ đèn pin chiếu lên một không gian rộng lớn. Những hình ảnh vặn vẹo, méo mó hiện ra trước mắt, và giữa tất cả là một bức tượng cổ kính. Như đang đứng trước bức tượng, đôi mắt nhắm nghiền, khuôn mặt đầy đau đớn. Một bàn tay trắng toát vươn ra từ bức tượng như muốn kéo cô xuống. Việt chạy tới, nhưng ngay lúc đó, bức tượng đột ngột vỡ tan, tạo thành những mảnh vụn sắc nhọn. Một bóng ma hình dáng mơ hồ từ trong đó trồi lên, cười khúc khích. Mày sẽ không thể cứu cô ấy là của ta. Việt cảm thấy từng thớ thịt căng lên vì sợ hãi, nhưng không thể dừng lại. Hắn lao về phía Như, dùng hết sức bình sinh để kéo cô ra khỏi cái bóng ám ảnh ấy. Nhưng bóng ma đã ở ngay trước mặt, bàn tay lạnh buốt vươn ra, muốn nuốt chửng cả hai người. Việt cảm nhận được một sức mạnh khủng khiếp từ bóng ma.
Nó đang kéo anh vào một hố đen vô hình. Mọi thứ xung quanh dường như tan biến, chỉ còn lại tiếng cười khàn đặc, tràn ngập không gian. Cảm giác sợ hãi như một làn sóng cuốn trôi hắn. Nhưng Việt không thể dừng lại. Hắn phải cứu Như, phải thoát khỏi cái ác quái đản này. Hắn hét lên một tiếng, kéo mạnh Như ra khỏi bàn tay lạnh toát của bóng ma, nhưng cơ thể cô mềm nhũn như không còn sức sống. Việt gồng mình giằng co với bóng ma nhưng không thể thoát ra. Đột nhiên, hắn nhận ra những ký ức mơ hồ trong đầu đang ùa về. Những lời cảnh báo từ cuốn sách cũ mà họ đã tìm thấy, những ghi chép về lời nguyền của ngôi mộ cổ. Lối thoát duy nhất là phải phá hủy bức tượng, phải kết thúc lời nguyền đang trói buộc linh hồn này. Nhưng làm sao có thể? Khi bóng ma lại vươn tay, Việt bỗng cảm thấy trong tay mình cầm một vật gì đó cứng và lạnh. Một mảnh đá từ bức tượng vỡ vụn. Không kịp suy nghĩ, hắn giơ mảnh đá lên, đập mạnh vào bức tượng còn lại. Cả không gian rung lên dữ dội, ánh sáng chói lòa bùng lên từ trung tâm căn phòng. Bức tượng bắt đầu vỡ tan tành, những mảnh vụn bay tứ tung. Một tiếng thét lớn vang lên, như thể có thứ gì đó bị phá hủy mãi mãi. Bóng ma quay lại, mặt mũi méo mó, mắt đỏ ngầu như ngọn lửa địa ngục. Nó lao về phía Việt, nhưng khi bức tượng sụp đổ, một luồng ánh sáng mạnh mẽ đẩy lùi nó lại. Cả không gian bắt đầu tan biến, từng lớp bóng tối vỡ ra như sương mù. Việt vội vàng kéo Như lên, bất chấp tay chân tê dại. Bóng ma đó không còn khả năng đuổi theo họ nữa, nó đã bị đẩy xuống vực thẳm. Nhưng điều đáng sợ hơn là trước mắt Việt, một cánh cửa khổng lồ mở ra dẫn vào một không gian đen ngòm khác. Việt kéo, Như đi qua con đường hẹp, ánh sáng từ chiếc đèn pin trên tay chỉ đủ để nhìn thấy những bức tường đá xung quanh, phủ đầy rong rêu, những ký tự kỳ quái khắc trên vách tường. Không khí nơi đây nặng nề, như thể mọi hơi thở đều bị bóp nghẹt. Như vẫn bất động, không phản ứng gì khi Việt lay mạnh cô. Hắn bắt đầu cảm thấy hoang mang. Cảm giác không gian này giống như họ đang bị nhốt trong một mê cung vô tận, không lối thoát. Những tiếng động nhỏ vang lên từ những góc tối, từng tiếng bước chân lạ lẫm, như có ai đó đang theo dõi họ. Việt cố gắng tập trung, bước nhanh hơn muốn tìm ra lối thoát. Nhưng bỗng nhiên, một tiếng động khô khốc vang lên, rồi một cánh cửa đá lớn bật mở ngay trước mắt họ. Cửa mở rộng, để lộ một không gian rộng lớn, mờ ảo trong ánh sáng mờ nhạt. Một tiếng thở dài vang lên, kéo dài trong không gian như một lời cảnh báo. Việt đưa tay lên che mặt, cố nhìn rõ hơn. Một bóng hình mơ hồ xuất hiện ngay giữa căn phòng, bước đi chậm chậm về phía họ. Khi bóng hình đó tiến lại gần, Việt nhận ra đó là một người phụ nữ. Nhưng khuôn mặt cô ta trắng bệch, đôi mắt đỏ ngầu như ngọn lửa. Miệng cô ta nở một nụ cười méo mó, không có chút cảm xúc nào, chỉ là sự u ám, đáng sợ. Từng bước chân của cô ta như đang nghiền nát không gian xung quanh. Việt cảm thấy sự lạnh lẽo từ đó tỏa ra, làm cho hắn không thể cử động. Như bỗng dưng động đậy, nhưng không phải vì cô tỉnh lại. Cô quay lại nhìn Việt, nhưng đôi mắt của cô giờ đây trống rỗng, như bị thứ gì đó điều khiển. Cô ta giơ tay lên, những ngón tay gầy guộc chỉ thẳng về phía Việt, miệng lẩm bẩm điều gì đó không rõ. Việt rùng mình, một cơn ớn lạnh chạy dọc sống lưng. Cánh cửa đằng sau họ đột ngột đóng sầm lại, làm cả không gian xung quanh trở nên ngột ngạt. Họ bị mắc kẹt, không lối thoát. Bóng hình đó tiến lại gần hơn, mỗi bước đi của nó như đè nặng lên không gian, khiến Việt cảm thấy không còn đường nào để chạy trốn. Việt cảm thấy hơi thở của mình dường như nghẹn lại trong cổ họng. Bóng hình kia tiến gần hơn, nhưng không phải là một con người mà là một bóng ma khổng lồ, cơ thể mờ ảo và u ám, lơ lửng giữa không trung. Đôi mắt đỏ của nó như hai ngọn lửa chết chóc, soi rọi mọi ngóc ngách trong phòng. Như vẫn đứng im, đôi mắt vô hồn nhìn Việt, như thể cô đã không còn là Như nữa. Cô ta giơ tay lên, chậm rãi như muốn tiếp cận hắn, nhưng khi bàn tay lạnh giá của cô chạm vào hắn, một luồng điện chạy dọc cơ thể, khiến từng tế bào trên người Việt như muốn nổ tung. Hắn cố gắng bước lùi, nhưng lưng đã chạm phải bức tường đá lạnh buốt. Không còn đường thoát, bóng ma kia giờ đây đã ở ngay trước mặt. Những ngón tay dài ngoằng của nó vươn tới, kéo Việt lại gần, từng bước chân đầy đe dọa. Việt nhìn vào bóng ma trước mặt, lòng dâng lên một nỗi sợ hãi tột cùng. Một cảm giác lạnh lẽo xâm chiếm toàn thân, như thể linh hồn hắn sắp bị hút vào cái bóng tối đen ngòm kia. Nhưng hắn không thể buông tay Như. Cô cần hắn, dù cho mọi thứ có vẻ đã quá muộn. Bỗng nhiên, từ trong bóng tối, một âm thanh vang lên, mạnh mẽ và đầy quyền lực. Buông cô ta ra. Giọng nói ấy nghe như có sự phản kháng của một linh hồn mạnh mẽ. Việt quay lại,
nhưng không thấy ai. Ánh sáng mờ ảo bỗng lấp lánh một cách kỳ lạ, và một cơn gió lạnh quét qua, làm cho bóng ma trước mặt hắn dừng lại, một lúc như lưỡng lự. Giọng nói ấy lại vang lên, lần này rõ ràng hơn. Việt cảm nhận được một lực lượng vô hình đang chống lại bóng ma, cả không gian như đang bị phân tách. Bóng ma bắt đầu bị kéo lại, nhưng nó vẫn không từ bỏ, rít lên từng tiếng như một con thú hoang. Nhưng Việt không có thời gian để suy nghĩ. Hắn cầm lấy tay Như, kéo cô ra khỏi cái bóng u ám đang vây lấy. Một tiếng động lớn vang lên khi bóng ma bị đẩy lùi hoàn toàn. Ánh sáng từ bức tường đá lại vụt tắt, để lại không gian hoàn toàn chìm trong bóng tối. Việt và Như đứng đó, nhìn quanh, không biết tiếp theo sẽ là gì. Nhưng trong khoảnh khắc đó, hắn cảm thấy như có một cánh cửa bí mật vừa mở ra, một con đường mờ ảo dẫn đến đâu đó phía trước. Không gian xung quanh giờ chỉ còn là một màn đen đặc, không có bất kỳ dấu hiệu của ánh sáng. Việt và Như đứng trong bóng tối, hơi thở dồn dập, không thể biết điều gì sẽ xảy ra tiếp theo. Mặc dù bóng ma đã bị đẩy lùi, nhưng cảm giác áp lực vẫn nặng trĩu, như thể có một lực vô hình đang đè nặng lên họ. Việt nắm chặt tay Như, cảm nhận được hơi thở lạnh buốt của cô, nhưng không có bất kỳ phản ứng nào. Cô vẫn như thể đã mất đi linh hồn, chỉ là một cơ thể vô hồn đang bị điều khiển. Bỗng nhiên, một tiếng động lạ vang lên từ phía trước. Một vết nứt nhỏ xuất hiện trên bức tường đá, ánh sáng yếu ớt chiếu ra từ đó. Một cánh cửa ẩn mở ra từ những mảng đá vụn, nhưng khi Việt tiến lại gần, một luồng khí lạnh lướt qua mặt hắn, khiến hắn rùng mình. Từng mảng đá vỡ ra, tạo thành một lối đi hẹp, tối tăm. Việt không còn sự lựa chọn nào khác ngoài việc đi tiếp. Hắn kéo Như qua, lòng ngổn ngang bao nhiêu lo lắng. Cánh cửa phía sau đóng lại ngay lập tức, như một lời cảnh báo. Cả hai bước vào lối đi, từng bước đi vang vọng khắp không gian. Những tiếng thở gấp của Việt như bị nuốt chửng bởi không gian tĩnh mịch, chỉ còn lại âm thanh kỳ quái phát ra từ những góc tối. Những tiếng cười khe khẽ, như thể có ai đó đang theo dõi họ. Khi tiến sâu vào trong, Việt cảm thấy mình như đang đi vào một cơn ác mộng, không có điểm dừng. Đột nhiên, từ trên cao, một làn khói đen bắt đầu lơ lửng, lan xuống phía dưới, bao phủ toàn bộ lối đi. Việt không thể thấy rõ mọi thứ xung quanh, chỉ cảm nhận được sự mờ ảo của khói và âm thanh dịu dàng nhưng đầy đe dọa. Rồi một tiếng động lớn vang lên, khói dần tụ lại thành một hình bóng lạ, một sinh vật kỳ quái như được tạo ra từ những cơn ác mộng. Bóng đó chuyển động một cách bất thường, những ngón tay dài vươn ra và ngay lập tức một luồng hơi lạnh bao trùm lấy họ. Việt đứng chết lặng, không thể di chuyển, nhưng hắn biết một điều chắc chắn, họ không thể quay lại. Bóng khói đen như đặc quánh lại, bao phủ lấy không gian. Việt có thể cảm nhận được sự lạnh lẽo từ nó, như thể nó đang hút hết sinh khí từ cơ thể mình. Cả lối đi giờ đây chỉ còn lại sự tĩnh lặng, tiếng cười rùng rợn lại vang lên, khiến lòng hắn như thắt lại. Từng bước chân của Việt vang vọng trong không gian u tối. Hắn quay lại nhìn Như, nhưng đôi mắt của cô vẫn trống rỗng, không có chút cảm xúc nào. Cô vẫn đứng đó như một bóng ma không hồn. Đột nhiên, một tiếng động mạnh từ phía trước khiến Việt giật mình. Một bức tường đá đổ sập xuống, lộ ra một không gian rộng lớn, đầy những hốc đá và vách tường vỡ vụn. Giữa không gian đó, một hình bóng mờ ảo đang lơ lửng trong không trung, vẫy tay ra hiệu. Việt không thể suy nghĩ nhiều. Hắn bước vào không gian đó, nhưng khi vừa đặt chân vào, những bức tường đá quanh họ bắt đầu chuyển động. Những hình thù kỳ quái trên tường như sống dậy, chúng bắt đầu di chuyển, thậm chí có những đôi mắt đỏ rực xuất hiện, theo dõi từng động thái của Việt. Một luồng gió lạnh thổi qua, kéo hắn và Như vào giữa không gian đó. Cảm giác như có vô số tay đang vươn ra từ bóng tối, muốn kéo họ vào trong những hốc đá. Hắn không thể dừng lại, không thể quay lại. Nhưng khi bước vào sâu hơn, Việt cảm thấy một thứ gì đó kỳ lạ từ dưới mặt đất, một âm thanh lạ đang phát ra, như một bản hợp âm kỳ quái. Đột nhiên, mặt đất dưới chân họ bắt đầu rung lên, từng vết nứt lớn xuất hiện, khiến mọi thứ xung quanh chao đảo. Một cơn gió mạnh thổi qua, cuốn đi tất cả bóng tối xung quanh. Và ngay khi đó, một bóng hình vĩ đại xuất hiện, đôi mắt đỏ ngầu như lửa, miệng phát ra tiếng cười khủng khiếp. Nó lao tới với tốc độ nhanh như chớp, và chỉ trong khoảnh khắc, mọi không gian xung quanh dường như nổ tung. Việt nắm chặt tay Như, bất chấp tất cả, chuẩn bị đối mặt với cơn cuồng phong đang ập đến. Nhưng hắn biết rõ, lần này sẽ không dễ dàng thoát được. Bóng hình vĩ đại lao đến với tốc độ không tưởng. Cơ thể nó như một khối bóng đen đặc,
không có hình thù rõ ràng, chỉ có đôi mắt đỏ như ngọn lửa đang thiêu đốt mọi thứ. Việt cảm nhận được không khí trở nên ngột ngạt, như thể bản thân đang bị kẹt trong một cơn ác mộng không thể thoát ra. Như vẫn im lặng, không có phản ứng gì. Hắn biết thời gian không còn nhiều, cảm giác đè nén trong lòng khiến từng hơi thở của Việt trở nên nặng nề. Mọi thứ xung quanh dường như đang sụp đổ, như thể họ đang đứng giữa một cơn bão không ngừng. Bóng ma đó càng lúc càng gần, những bước chân của nó tạo ra những vết nứt sâu trên mặt đất, kéo theo từng lớp đá lớn rơi xuống như mưa. Việt không có sự lựa chọn nào khác ngoài việc đối mặt với nó. Hắn siết chặt tay Như, cố gắng kéo cô đi qua những lớp đá vụn đang vỡ ra. Đột nhiên, Việt cảm nhận được một thứ gì đó mạnh mẽ từ trong lòng đất. Một luồng năng lượng kỳ lạ chạy qua cơ thể hắn, khiến hắn rùng mình. Cả không gian xung quanh bỗng trở nên sáng rực, và tiếng thét của bóng ma như bị ngừng lại, hòa vào trong sự im lặng đáng sợ. Hắn quay lại, thấy một vệt sáng màu đỏ lấp lánh trên mặt đất, giống như một cánh cửa ngầm vừa mở ra. Việt không kịp suy nghĩ, liền kéo Như về phía đó. Nhưng trước khi họ có thể đến gần, bóng ma đó lao đến, chặn lối đi của họ. Với mỗi bước đi của nó, không gian như sụp đổ thêm, mặt đất nứt toác, đá vụn rơi xung quanh họ. Một cơn gió lạnh buốt thổi qua, cuốn theo những mảnh vỡ từ bức tường xung quanh. Việt cảm thấy sức lực của mình dường như cạn kiệt, nhưng hắn không thể dừng lại, Như vẫn không hề cử động. Cơ thể cô như một con rối không có dây. Việt quyết định, dù có phải đối mặt với cái chết, hắn sẽ không để cô lại. Hắn dồn hết sức vào đôi chân, lao thẳng vào bóng ma. Mọi thứ xung quanh bỗng tối sầm lại, như thể hắn vừa bước vào một thế giới khác, nơi cái chết không ngừng rình rập. Việt lao vào bóng ma như một người tuyệt vọng, nhưng mỗi bước đi của hắn dường như bị hút ngược lại, như thể có một lực vô hình đang kéo hắn vào bóng tối. Những bước chân của hắn nặng nề, cơ thể mệt mỏi, nhưng ánh sáng từ vệt đỏ dưới lòng đất vẫn lấp lánh, thôi thúc hắn tiến lên. Bóng ma không dừng lại, nó cứ lao đến, đôi mắt đỏ như lửa thiêu đốt, miệng phát ra tiếng rít như muốn xé toạc không gian. Càng lúc càng gần, cơ thể nó bắt đầu biến thành những ngọn lửa đen, cháy lên một cách dữ dội. Những đợt sóng nhiệt làm không khí xung quanh Việt trở nên ngột ngạt, khó thở. Việt không thể dừng lại. Hắn kéo mạnh tay, Như, mặc dù cô vẫn không phản ứng, chỉ là một cơ thể vô hồn. Nhưng hắn không còn thời gian để nghĩ ngợi. Hắn cắm cúi chạy, dẫm lên những mảnh đá vỡ vụn, mặc cho các vết nứt sâu dưới chân, mặc cho không gian như sụp đổ từng chút một. Một tiếng động khủng khiếp vang lên, mặt đất dưới chân Việt bất ngờ sụp xuống. Việt không kịp né tránh, hắn và Như bị hút xuống dưới, rơi vào một khoảng không đen ngòm. Cả hai không biết sẽ rơi đến đâu. Khi họ rơi đến đáy, một không gian hoàn toàn khác mở ra trước mắt. Đó là một căn phòng khổng lồ, rộng lớn đến mức không thể thấy điểm cuối. Những bức tường trong căn phòng này đều được khắc những hình vẽ kỳ quái, những hình thù tăm tối như muốn ám chỉ một lời nguyền nào đó. Cả không gian xung quanh bắt đầu thay đổi. Những vết nứt trên tường bắt đầu phát sáng, và từ những khe hở ấy, những tiếng thở dài, tiếng cười gằn bắt đầu vọng lại. Những bóng ma bắt đầu lũ lượt xuất hiện, bao quanh họ. Việt cảm thấy cả cơ thể mình như bị thiêu đốt bởi ánh sáng rực rỡ từ những vết nứt trên tường, nhưng hắn vẫn không dừng lại. Như lúc này bỗng dưng rùng mình, đôi mắt cô mở ra, nhưng ánh nhìn của cô lại không còn là của một con người. Cô nhìn Việt, miệng lẩm bẩm điều gì đó không thể nghe rõ. Việt biết rằng họ vừa bước vào một thế giới khác, nơi tất cả những gì khủng khiếp nhất đang chờ đón họ. Việt không thể hiểu được chuyện gì đang xảy ra. Mọi thứ quanh hắn quá mơ hồ, chỉ có ánh sáng từ những vết nứt trên tường là rõ ràng, mỗi vệt sáng như những ngọn lửa bốc cháy từ sâu thẳm. Những bóng ma xuất hiện xung quanh họ ngày càng đông, những tiếng thở gấp, những tiếng cười khúc khích, rền rĩ, khiến không gian trở nên ngột ngạt, như thể thời gian đang chậm lại, mọi thứ chìm trong cơn ác mộng. Như đứng đó, ánh mắt cô vô hồn, miệng lẩm bẩm điều gì đó. Việt cảm thấy từng mảnh vỡ của không gian này đang siết chặt lấy họ. Hắn cố gắng lay mạnh cô, nhưng bàn tay cô lạnh ngắt, như thể không còn sự sống trong đó. Hắn không có lựa chọn nào khác ngoài việc tiếp tục bước đi. Khi hắn tiến gần đến một góc tối, bỗng dưng mặt đất dưới chân họ rung lên. Cả không gian bắt đầu chao đảo, và một tiếng nổ lớn vang lên. Những mảng đá từ trần nhà rơi xuống. Bức tường đá phía trước bắt đầu nứt ra, ánh sáng đỏ rực chiếu lên từ trong các khe nứt. Mặt đất bị kéo dài, tạo thành một lối đi hẹp,
Và Việt nhận ra rằng bức tường này dường như đang hình thành một chướng ngại vật mới, một bức tường lửa. Một đám mây khói dày đặc bao phủ lấy họ, và từ trong đó, những ngọn lửa bất ngờ bùng lên, thiêu đốt mọi thứ xung quanh. Việt cảm thấy như mình đang đứng trước một bức tường lửa không thể vượt qua. Mọi nỗ lực để chạy đều vô ích, ngọn lửa bùng lên từng đợt, nóng rực và cháy bỏng, khiến hắn không thể thở được. Nhưng rồi, một thứ gì đó khác biệt xuất hiện trong không khí. Một vệt sáng mạnh mẽ xuyên qua màn khói và lửa, như thể có ai đó đang cố gắng giải thoát họ. Việt quay lại nhìn Như. Đôi mắt cô giờ đây không còn vô hồn nữa, mà tràn ngập sự đau đớn và hoảng loạn. Cô ta bắt đầu lảo đảo, và đôi mắt đỏ của cô chuyển sang màu trắng đục. Việt cảm nhận được sự thay đổi. Đây không phải là nơi kết thúc, mà là nơi bắt đầu của một cuộc chiến lớn hơn. Một cuộc chiến mà hắn phải đối mặt không chỉ với bóng ma, mà với chính bản thân mình. Lửa xung quanh họ bùng lên mạnh mẽ hơn bao giờ hết, nhưng hắn không thể lùi bước. Lửa vẫn cháy ngùn ngụt, nhưng ánh sáng từ những vết nứt trên tường lại đột ngột biến mất. Việt cảm nhận được không gian xung quanh bỗng chốc trở nên lạnh lẽo, như thể sự sống đang bị hút đi hết. Như đứng đó, đôi mắt trắng đục, tay cô buông thõng, cơ thể cứng đờ như một xác chết, nhưng dường như cô không còn là chính mình nữa. Việt biết mình không thể chần chừ, phải thoát ra ngay lập tức. Hắn siết chặt tay Như, cố gắng kéo cô đi, nhưng mỗi bước đi của hắn lại trở nên nặng nề, như thể có một lực vô hình đang kéo lại. Mặt đất rung lên dữ dội, một tiếng động lạ vang lên từ sâu trong lòng đất, như một lời gọi từ dưới địa ngục. Bất ngờ, từ những khe nứt trên mặt đất, những bóng ma xuất hiện. Chúng bắt đầu tụ lại, tạo thành một vòng tròn lớn xung quanh Việt và Như. Mỗi bóng ma mang một vẻ mặt khác nhau, nhưng tất cả đều có đôi mắt đỏ như lửa, đang nhìn họ với sự thù hận. Cảm giác sợ hãi bao trùm, và Việt cảm nhận được sự tuyệt vọng đang dâng lên trong tim. Không gian trở nên u ám, bóng tối như thể muốn nuốt chửng tất cả. Những tiếng cười lạnh lẽo vọng lại, vang dội khắp căn phòng rộng lớn, như một âm thanh không thể xóa nhòa. Việt không còn lựa chọn nào ngoài việc đối mặt với chúng. Hắn biết, đây không phải là một cuộc chạy trốn. Đây là cuộc chiến sinh tử. Một bóng ma lớn lao đến trước mặt Việt, đôi mắt đỏ của nó sáng rực như ngọn lửa, miệng mở rộng, sẵn sàng nuốt chửng hắn và Như. Việt nhìn vào mắt nó, cảm nhận được sức mạnh từ bên trong, một sức mạnh đầy chết chóc, không thể chống lại. Nhưng hắn không lùi bước. Cơn gió lạnh bất ngờ quét qua, xung quanh họ tối tăm hơn bao giờ hết. Và ngay khi bóng ma đó định tấn công, Việt đẩy mạnh Như ra phía sau mình. Một tia sáng rực rỡ bất ngờ lóe lên, chiếu thẳng vào bóng ma, khiến nó kêu lên một tiếng thét đau đớn. Nhưng điều đó cũng không đủ để ngừng lại cuộc đối đầu. Hắn biết, sự thật đằng sau tất cả này còn khủng khiếp hơn gấp bội. Ánh sáng rực rỡ vừa lóe lên như một tia hy vọng, nhưng bóng ma vẫn chưa bị đánh bại. Nó lùi lại một bước, nhưng đôi mắt đỏ như lửa của nó không rời khỏi Việt và Như. Không gian vẫn đen kịt, gió lạnh vờn quanh họ, nhưng giờ đây có một sự im lặng kỳ lạ bao trùm. Những bóng ma còn lại đều đứng yên như đang chờ đợi một tín hiệu nào đó. Việt cảm nhận được sự căng thẳng trong không khí. Mỗi hơi thở của hắn đều nặng nề, cảm giác như có vô số con mắt đang dõi theo từng động tác nhỏ nhất của hắn. Hắn quay lại nhìn Như. Lúc này cơ thể cô không còn cứng đờ, nhưng đôi mắt vẫn vô hồn. Dường như cô không còn là người, chỉ là một bóng ma di chuyển trong thế giới này. Bóng ma lớn vừa bị ánh sáng đánh lùi, giờ đã di chuyển lại gần hơn, tay nó vươn ra như muốn cướp lấy mạng sống của họ. Việt cảm thấy cơ thể mình như sắp tê liệt vì sự u ám bao quanh. Nhưng trong khoảnh khắc ngắn ngủi, hắn nhận ra một điều, sự im lặng, sự chết chóc trong không gian này không phải là tất cả. Một tiếng động lớn vang lên từ phía sâu trong lòng đất, âm thanh đó nghe như một tiếng thở dài từ một thực thể khổng lồ, đáng sợ. Việt hiểu, đó chính là thứ mà họ phải đối mặt. Không phải chỉ là bóng ma, mà là một sinh vật vô hình, đáng sợ hơn tất cả. Mà chúng chỉ là những tay sai của nó, những kẻ đi trước, chuẩn bị cho cái chết mà họ sắp đối mặt. Lúc này, Việt biết mình không thể tiếp tục né tránh. Hắn phải đối mặt với sự thật, đối mặt với nguồn gốc của sự ác quái này. Những bóng ma dường như nhận ra được quyết tâm trong đôi mắt của Việt. Chúng bắt đầu tụ lại, tạo thành một vòng tròn dày đặc, chặn hết mọi lối thoát. Những tiếng cười vọng lên, sắc lạnh và đầy hiểm nguy. Nhưng trong đôi mắt Việt, có một tia sáng bừng lên. Hắn không thể lùi bước, mọi thứ vẫn còn là một bí ẩn. Nhưng hắn biết, chỉ có đối diện với sự thật mới có thể sống sót.
cánh cửa sau cùng đang chờ đợi họ. Việt cảm nhận được sự thay đổi trong không khí. Những bóng ma xung quanh càng lúc càng tụ lại gần, tạo thành một vòng tròn chết chóc. Chúng không chỉ đứng yên mà còn bắt đầu di chuyển, mỗi bước đi tạo ra một âm thanh rùng rợn, như một lời nguyền khắc sâu vào không gian này. Việt có thể nghe thấy nhịp thở của mình nhanh và dồn dập. Mỗi giây trôi qua như một thế kỷ. Hắn quay lại nhìn Như, người vẫn đứng yên bất động, đôi mắt cô không còn là của cô nữa. Cô như một con rối bị điều khiển bởi một thế lực vô hình. Mỗi lần hắn cố gắng lay cô tỉnh, cô lại lùi ra một bước, như thể không thể rời khỏi bóng ma đang ám ảnh lấy mình. Bóng ma lớn nhất, kẻ đã lao đến với đôi mắt đỏ rực, giờ lại tiến gần hơn. Những ngọn lửa quanh cơ thể nó càng lúc càng dữ dội. Những cơn sóng nhiệt bốc lên từ thân hình nó làm không khí càng thêm ngột ngạt. Việt cảm thấy như mình đang đứng giữa một trận chiến không lối thoát, nơi mọi thứ đều bị xé nát. Bất ngờ, một tiếng động lớn vang lên từ dưới đất, như một cơn động đất khủng khiếp. Những mảng đá vỡ vụn rơi xuống và một vết nứt lớn xuất hiện trên mặt đất, đẩy không gian vào một cơn chấn động. Từ trong đó một ánh sáng chói lòa bất ngờ bùng lên, khiến mọi bóng ma đều dừng lại, không thể tiến thêm. Trong khoảnh khắc ấy, Việt thấy cơ thể mình như bị cuốn đi, không thể điều khiển được. Những vết nứt trên mặt đất mở rộng và một cánh cửa khổng lồ từ đâu đó hiện ra trước mắt hắn, dẫn lối vào một thế giới tối tăm hơn. Bóng ma lớn không còn là mối đe dọa chính nữa. Thứ thật sự đáng sợ đang chờ đợi ở phía sau cánh cửa đó. Nhưng trước khi hắn kịp suy nghĩ thêm, một lực mạnh mẽ đẩy hắn về phía cửa. Việt hiểu rằng đây là thời điểm để lựa chọn. Sự sống hay cái chết, hắn không còn thời gian để trốn tránh, chỉ có thể tiến về phía trước. Cánh cửa mở ra và Việt lao vào, dù biết rằng không ai có thể chắc chắn điều gì sẽ chờ đón mình ở phía bên kia. Việt lao vào cánh cửa khổng lồ với tất cả sự quyết tâm, lòng dũng cảm. Nhưng khi hắn bước qua, một không gian hoàn toàn khác hiện ra trước mắt. Đây không phải là một phòng rộng lớn hay một hang động u ám, mà là một không gian tối tăm không có điểm cuối. Bức tường đá cao chọc trời, phủ đầy lớp rêu đen, như thể thời gian đã ngừng trôi tại đây hàng ngàn năm. Cảm giác lạnh lẽo, vắng lặng bao phủ, nhưng lại mang theo một thứ gì đó đáng sợ, không thể diễn tả bằng lời. Từ giữa không gian, một tiếng thì thầm nhẹ nhàng vang lên, như có ai đó đang gọi tên hắn từ xa. Việt quay lại nhìn, nhưng chẳng có gì ngoài bóng tối mờ mịt. Tuy nhiên, cảm giác đó càng lúc càng mạnh mẽ, như thể có một thế lực vô hình đang nhìn chằm chằm vào hắn. Tiếng cười lạnh lẽo lại vang lên từ bóng tối. Lần này không phải là bóng ma mà là một giọng nói quen thuộc, tiếng của Như. Nhưng không phải như hắn từng biết, mà là một âm thanh lạnh lẽo, ám ảnh, đầy vẻ thách thức. Cô từ đâu bước ra, nhưng không phải là người, mà là một sinh vật có đôi mắt sáng rực, đầy thù hận. Việt đứng im, không thể di chuyển, không thể tin vào những gì mình đang thấy. Như giờ đây đã không còn là Như, mà là một thực thể khác, một con quái vật được sinh ra từ những bóng tối sâu thẳm của ngôi mộ cổ này. Cô bước đến gần, tay cô giơ lên, như muốn vỗ vào hắn, nhưng khi bàn tay lạnh ngắt chạm vào da thịt, Việt cảm nhận được sức mạnh ghê gớm đến mức khiến hắn rùng mình. Những bóng ma lúc này cũng không còn đứng im nữa. Chúng bắt đầu di chuyển lại gần, tạo thành một vòng tròn dày đặc, bao quanh Việt. Mỗi bước đi của chúng tạo ra những tiếng xào xạc, như những lời nguyền đang thì thầm, như thể mọi thứ xung quanh đã bị chiếm lĩnh bởi bóng tối. Việt không thể lùi bước, dù cảm giác sợ hãi đang dâng trào trong lòng. Hắn biết rằng đây là cuộc đối đầu cuối cùng, nơi mà mọi bí mật sẽ được phơi bày. Một cuộc chiến sinh tử đang chờ đợi hắn và Như. Việt cảm nhận được từng luồng khí lạnh lẽo từ những bóng ma đang tiến lại gần. Mỗi bước đi của chúng tạo ra những tiếng xào xạc, như những sợi dây vô hình quấn chặt lấy tâm trí hắn. Như đứng đó, đôi mắt cô như một ngọn lửa cháy bỏng, không còn là Như mà hắn từng biết. Mỗi lần cô tiến thêm một bước, không gian như càng thêm nặng nề, bóng tối bắt đầu cuốn lấy mọi thứ xung quanh. Việt không thể lùi lại, không thể chạy trốn, vì phía sau hắn là một vực sâu thăm thẳm, nơi chỉ có bóng tối và sự hủy diệt. Cảm giác sợ hãi không thể kìm nén, nhưng trong lòng hắn lại có một thứ gì đó mạnh mẽ hơn, một quyết tâm mãnh liệt. Dù có phải đối diện với cái chết, hắn vẫn sẽ cứu Như. Cô bước đến gần hắn, ánh mắt lạnh lẽo như thể muốn nuốt chửng hắn. Nhưng điều kỳ lạ là, khi bàn tay cô chạm vào vai hắn, Việt cảm nhận được sự yếu ớt. Đó không phải là một con quái vật, mà là Như, người con gái mà hắn từng yêu thương,
Một cảm giác nghẹn ngào trào dâng trong lòng, nhưng hắn không thể buông lỏng cảnh giác. Chợt, một tiếng nổ lớn vang lên từ phía xa, và tất cả bóng ma đồng loạt rút lui. Chúng không bỏ đi, mà như đang tạo thành một bức tường, vây quanh một thứ gì đó lớn lao hơn. Một cơn gió lạnh bất ngờ thổi qua, và từ trong bóng tối, một hình bóng khổng lồ xuất hiện. Nó to lớn, mạnh mẽ và đầy ác ý. Đôi mắt đỏ rực từ đó nhìn thẳng vào Việt, như thể nó biết hắn là kẻ duy nhất có thể phá vỡ sự yên tĩnh này. Việt đứng đó, không thể di chuyển, chỉ biết nhìn vào hình bóng khổng lồ đang từ từ tiến lại gần. Từ phía trong bóng tối, một tiếng cười vang lên, kéo dài như một lời nguyền không thể xóa bỏ. Cảm giác như tất cả mọi thứ quanh hắn đang xoay tròn, như thể hắn đang bị cuốn vào một vòng xoáy không lối thoát. Một trận cuồng phong nổi lên, thổi bay mọi thứ, nhưng Việt vẫn đứng vững, ánh mắt kiên định. Hắn không thể sợ hãi, không thể bỏ cuộc. Việt cảm nhận được từng cơn gió lạnh thổi qua người, như những bàn tay vô hình đang bóp chặt lấy cổ hắn. Hắn không thể di chuyển, cơ thể dường như bị đóng băng trong không gian tăm tối. Bóng ma lớn lao từ phía bóng tối bước tới, đôi mắt đỏ như lửa không ngừng nhìn thẳng vào Việt, như muốn xé nát hắn chỉ bằng cái nhìn đó. Tiếng cười lạnh lẽo lại vang lên, càng lúc càng gần, khiến tâm trí Việt như rối bời. Như đứng im, đôi mắt không còn ánh sáng. Mái tóc rối bù phủ đầy bụi bẩn, cơ thể cô như một cái xác không hồn. Nhưng chính trong khoảnh khắc đó, Việt nhận ra một điều, Như không phải là kẻ thù, mà là nạn nhân. Cô đã bị bóng tối này chiếm lấy, bị giam cầm trong bóng ma đó suốt bao nhiêu năm. Hắn không thể để Như tiếp tục chịu đựng. Việt biết rằng chỉ có một cách duy nhất để cứu cô, và cũng là để chấm dứt tất cả, phải phá vỡ sự kiềm tỏa của bóng tối này. Nhưng làm thế nào để đối mặt với một thế lực vô hình đã tồn tại hàng ngàn năm, đã ăn mòn mọi thứ trong nó? Bất ngờ, những bóng ma khác đồng loạt lao vào, vây quanh hắn. Mỗi bóng ma một hình dạng khác nhau, nhưng tất cả đều có đôi mắt đỏ rực. Việt cảm thấy không gian xung quanh càng lúc càng chật hẹp, như thể nó đang ép hắn vào một góc tường không lối thoát. Nhưng khi Việt chuẩn bị đối mặt với những bóng ma, một ánh sáng mạnh mẽ bùng lên từ bên dưới đất, chiếu sáng cả không gian tăm tối. Những bóng ma không thể đứng vững, chúng giật mình và bắt đầu co rút lại, như thể chúng bị thiêu đốt bởi chính ánh sáng ấy. Việt tận dụng cơ hội, lao về phía Như. Cô vẫn đứng đó, bất động, đôi mắt trắng dã không còn thần thái. Việt kéo cô lại, một cảm giác lạnh lẽo lan tỏa khắp người, nhưng hắn không thể dừng lại. Hắn biết, để cứu Như, hắn phải đối diện với bóng tối, phải tìm ra cách phá vỡ sự kiềm tỏa mà nó đã tạo ra. Trong lúc này, tiếng thở của hắn như vang vọng giữa không gian rộng lớn. Chỉ có hắn và Như, không còn ai khác. Việt biết rằng sự thật đang dần được hé lộ, nhưng đó không phải là sự kết thúc. Việt cảm thấy một sức mạnh vô hình đang kéo lấy cơ thể hắn, khiến mỗi bước đi của hắn trở nên nặng nề, như thể cả thế giới đang muốn xé nát hắn. Ánh sáng từ dưới đất vẫn tiếp tục bùng lên mạnh mẽ, chiếu sáng cả không gian tối tăm, khiến những bóng ma xung quanh không thể tiếp tục tiến lại gần. Nhưng bóng tối vẫn còn đó, như một vết thương chưa lành, chờ đợi cơ hội để tái sinh. Việt kéo Như, không để cô tiếp tục đứng yên như một bóng ma vô hồn. Cảm giác lạnh buốt xâm chiếm từ bàn tay cô, làm ra hắn nổi lên những cơn rùng mình. Mắt Như vẫn vô hồn, nhưng trong ánh mắt đó, Việt nhận ra một tia sáng nhỏ nhoi. Đó là niềm hy vọng duy nhất mà hắn có thể bám víu. Bất ngờ, một tiếng động vang lên từ phía sau. Việt quay lại, không kịp phản ứng. Một bóng đen lớn lao từ trong bóng tối lao về phía hắn, nhanh chóng và mạnh mẽ. Việt chỉ kịp kéo Như ra khỏi quỹ đạo tấn công của bóng ma, nhưng sức mạnh của nó khiến hắn suýt ngã. Từ trong bóng tối, một giọng nói khàn đặc vang lên. Không ai có thể thoát khỏi nơi này. Đây là nơi sinh ra và cũng là nơi kết thúc tất cả. Việt nhìn về phía trước, nơi bóng ma khổng lồ đang dần hình thành. Một thứ gì đó đen tối và vô hình, như thể nó không phải là một thực thể vật lý, mà là một phần của thế giới này. Cảm giác nghẹt thở bao trùm, nhưng hắn biết, không thể sợ hãi, hắn phải chiến đấu, dù có phải trả giá bằng mạng sống. Trong khoảnh khắc ấy, một tia chớp bùng lên từ trong lòng đất, tạo ra một làn sóng ánh sáng mạnh mẽ, khiến bóng ma giật mình. Việt không bỏ lỡ cơ hội, hắn vội vã lao về phía sinh vật bóng tối, dồn hết sức mạnh vào một đòn tấn công cuối cùng. Bóng ma dường như không thể chịu đựng được sức mạnh của ánh sáng. Nó co giật rồi vỡ vụn, tan biến trong không gian mịt mù. Nhưng trong khoảnh khắc đó, Việt cảm thấy có điều gì đó đang thay đổi. Ánh sáng từ dưới đất vụt tắt,
không gian lại chìm vào bóng tối. Nhưng lần này, bóng tối không còn bao phủ mọi thứ một cách tĩnh lặng. Những vết nứt trên mặt đất bắt đầu phát sáng, từ đó phát ra những âm thanh như tiếng rít của kim loại. Việt cảm nhận được sự chuyển động của đất dưới chân mình, như thể mọi thứ xung quanh đang chuẩn bị sụp đổ. Như vẫn đứng im, cơ thể không còn là của cô nữa. Đôi mắt cô vẫn không có thần thái, nhưng Việt cảm nhận được một luồng sức mạnh kỳ lạ đang gắn kết giữa họ. Hắn không biết liệu Như có thể tỉnh lại hay không, nhưng hắn biết rằng nếu không làm gì ngay bây giờ, tất cả sẽ kết thúc trong bóng tối. Một cơn gió lạnh thổi qua, nhưng lần này không phải là sự lạnh lẽo bình thường, mà là thứ lạnh đến tê tái, xuyên qua da thịt, xâm chiếm tận sâu trong cơ thể hắn. Việt quay lại nhìn vào trung tâm của không gian tối tăm, nơi mà những vết nứt trên mặt đất đang mở rộng. Từ dưới lòng đất, một bóng đen khổng lồ đang dần xuất hiện, lớn đến mức không thể tưởng tượng nổi. Ánh sáng từ chiếc vòng tay của Việt bỗng sáng lên, và hắn cảm nhận được sức mạnh lạ kỳ từ nó. Đó không phải là ánh sáng đơn thuần, mà là sức mạnh có thể xua đuổi bóng tối. Nhưng để sử dụng nó, Việt cần phải quyết định. Có nên đánh đổi tất cả, dùng chính mình để kích hoạt sức mạnh ấy, hay sẽ bỏ chạy và để mọi thứ chìm vào hư vô? Những bóng ma giờ đã im lặng, chúng đứng xung quanh, quan sát, như thể đang chờ đợi quyết định của Việt. Mỗi giây trôi qua là một sự đe dọa, như thể chính thời gian cũng đang chống lại hắn. Việt hít một hơi thật sâu, lấy lại bình tĩnh. Hắn biết rằng đây là cơ hội duy nhất để phá vỡ vòng tròn này. Nếu hắn không hành động ngay, tất cả sẽ bị nuốt chửng. Ánh sáng trong vòng tay hắn bừng lên mạnh mẽ, tỏa ra một làn sóng năng lượng như một cuộc tấn công cuối cùng. Nhưng khi sức mạnh đó tràn ra, một điều không ngờ đã xảy ra. Một âm thanh vang lên từ dưới đất, như một tiếng thét đau đớn, và tất cả những bóng ma xung quanh lao vào, quyết liệt hơn bao giờ hết. Cơn bão bóng tối này không dễ bị xóa bỏ, và Việt nhận ra một sự thật đau lòng. Sự lựa chọn của hắn sẽ có giá rất đắt. Ánh sáng từ vòng tay của Việt giờ đây trở nên mạnh mẽ đến mức ánh sáng chói lóa, bao phủ khắp không gian. Tuy nhiên, bóng tối không chịu khuất phục. Nó như một sinh vật sống, phản kháng lại từng làn sóng ánh sáng. Những bóng ma bắt đầu quay lại. Hình dáng của chúng méo mó, dần trở nên khủng khiếp hơn bao giờ hết. Không chỉ là bóng dáng vô hình nữa, giờ đây chúng có hình dạng ghê rợn, như những quái vật với hàm răng sắc nhọn và những cánh tay dài vươn về phía Việt. Cơ thể Việt run lên vì sức mạnh từ chúng, nhưng hắn vẫn không bỏ cuộc. Hắn biết rằng nếu không hành động ngay, bóng tối này sẽ nuốt chửng mọi thứ, kể cả Như. Hắn nắm chặt vòng tay, ánh sáng từ đó bắt đầu tạo ra những sóng xung kích mạnh mẽ, dội thẳng vào bóng ma. Nhưng mỗi đợt tấn công đều bị ngăn cản bởi một lực lượng vô hình, như thể có một thế lực khác đang bảo vệ những bóng ma này. Như vẫn đứng đó, bất động, đôi mắt vô hồn. Việt không thể rời mắt khỏi cô, vì hắn biết rằng chỉ cần hắn mất cảnh giác một chút, Như sẽ hoàn toàn mất đi. Cảm giác nỗi đau như đang dần bủa vây lấy hắn. Hắn nhìn thấy hình ảnh Như đang chìm trong bóng tối, càng lúc càng xa dần. Những bóng ma bây giờ không chỉ tấn công hắn mà còn tấn công cả không gian xung quanh. Những vết nứt trên mặt đất ngày càng lan rộng, như thể toàn bộ ngôi mộ cổ này đang sắp sửa sụp đổ hoàn toàn. Việt cảm nhận được đất dưới chân mình bắt đầu lún dần, và hắn hiểu rằng thời gian không còn nhiều. Nếu không phá vỡ sự kiềm tỏa này, tất cả sẽ chấm dứt. Với một quyết định nhanh chóng, Việt lao vào trung tâm của bóng tối, nơi mà ánh sáng từ vòng tay vẫn đang tỏa ra mạnh mẽ. Đó là điểm yếu duy nhất của bóng ma, nhưng hắn phải nhanh lên. Cơ thể hắn cảm thấy như đang bị xé rách vì sức mạnh đối kháng, nhưng Việt không dừng lại. Hắn biết rằng chỉ cần một lần thất bại, tất cả sẽ bị nuốt chửng trong bóng tối vĩnh cửu. Khi hắn tiến vào trung tâm của cơn bão bóng tối, một ánh sáng rực rỡ vụt lên, đẩy lùi tất cả bóng ma trong giây lát. Nhưng điều này chỉ khiến bóng tối càng trở nên dữ dội hơn. Việt hiểu rằng đây là cuộc chiến sinh tử, và hắn chỉ có thể thắng nếu tìm ra nguồn gốc của bóng tối này. Cơ thể hắn kiệt quệ, nhưng hắn không còn lựa chọn nào khác. Việt cảm nhận rõ ràng sức mạnh đang cuốn lấy mình. Mỗi bước đi trong không gian tối tăm đều nặng nề hơn, như thể hắn đang đối mặt với một cơn bão không thể ngừng. Những bóng ma xung quanh càng lúc càng dồn dập, chúng lao vào hắn với tốc độ không thể tưởng tượng nổi. Đôi mắt đỏ rực, miệng mở rộng như muốn nuốt chửng hắn. Nhưng hắn không thể lùi lại, không thể bỏ cuộc. Bàn tay Việt vẫn nắm chặt vòng tay sáng chói.
Ánh sáng từ đó bắt đầu yếu dần, như thể nó đang bị hút cạn dần sức mạnh. Việt biết nếu không kịp tìm ra nguồn gốc của bóng tối này, hắn và Như sẽ không còn cơ hội thoát khỏi đây. Trong lòng, hắn không khỏi tự hỏi, liệu hắn có thể cứu được Như hay không? Liệu có thể phá vỡ cái vòng lặp tăm tối này không? Như lúc này vẫn đứng đó, không nhúc nhích, nhưng ánh mắt của cô, mặc dù vô hồn, vẫn chứa đựng một tia sáng yếu ớt như một lời nhắn nhủ. Việt nhận ra đó không phải là sự yếu đuối, mà là dấu hiệu của sự sống còn sót lại trong cô. Hắn không thể để cô chết trong vòng tay của bóng tối này. Bỗng, một tiếng động lớn vang lên từ dưới đất, như thể một thứ gì đó đang cựa quậy, muốn thoát ra. Những vết nứt dưới chân Việt bắt đầu mở rộng, đất đá vỡ vụn. Từ dưới sâu, một cơn gió đen bắt đầu dâng lên, cuốn theo từng mảnh vỡ của ngôi mộ cổ. Ánh sáng từ vòng tay của Việt giờ đây chỉ còn le lói, nhưng hắn cảm nhận được một điều lạ kỳ. Ánh sáng đó không chỉ để xua đuổi bóng tối, mà là để khám phá điều gì đang ẩn giấu dưới lòng đất này. Việt lao về phía những vết nứt, không còn thời gian để lo sợ. Cái gì đó to lớn, ghê rợn, đang bắt đầu trồi lên từ lòng đất, và Việt nhận ra rằng chính thứ này đã tạo ra tất cả cơn ác mộng mà hắn và Như đang phải đối mặt. Hắn phải nhanh chóng tìm ra cách ngừng sự trỗi dậy của nó, nếu không tất cả sẽ bị hủy diệt. Ánh sáng từ vòng tay của Việt sáng rực lên, tạo thành một làn sóng mạnh mẽ tấn công vào lòng đất, nhưng thứ đang trồi lên đó cũng phản kháng lại, càng lúc càng mạnh mẽ hơn. Khi ánh sáng từ vòng tay của Việt đâm xuyên qua lớp đất cứng, một tiếng động như tiếng thét vang lên từ dưới lòng đất, chấn động cả không gian. Cả ngôi mộ cổ rung lên dữ dội, đất đá bắt đầu sụp xuống, tạo thành những vết nứt sâu hắm. Bóng tối dày đặc xung quanh họ không còn là thứ vô hình nữa, mà trở thành một sinh vật đang quằn quại cuộn mình dưới mặt đất, tìm cách trỗi dậy. Một lực vô hình từ dưới lòng đất cuốn lấy Việt. Hắn cảm nhận được sức mạnh tàn bạo đang muốn kéo mình xuống sâu hơn. Bóng tối càng lúc càng mạnh mẽ, một cơn bão ma quái đang dần hình thành. Những bóng ma xung quanh không còn là những hình thù mờ ảo, mà giờ đây chúng rõ ràng hơn, lớn hơn. Mỗi bóng ma như một con quái vật khổng lồ với hàm răng sắc nhọn và đôi tay vươn dài về phía Việt. Hắn chỉ có thể cảm nhận được một điều duy nhất, họ không thể trốn thoát. Như vẫn bất động, nhưng đôi mắt của cô giờ đây chứa đầy sự tuyệt vọng, như thể cô đã thấy trước được cái kết đau đớn. Việt không thể bỏ mặc cô, dù cho bóng tối này có mạnh đến đâu. Hắn bắt đầu chạy về phía Như, nhưng mỗi bước đi của hắn lại khiến cơ thể hắn nặng trĩu, như thể đang phải đối mặt với một sức mạnh khổng lồ đang cố đè bẹp hắn. Cơn bão bóng tối không chỉ tấn công từ phía trước mà còn từ mọi hướng. Một luồng gió lạnh quét qua, đánh thẳng vào mặt Việt, làm cho hắn mất thăng bằng. Mắt hắn mở đi, nhưng hắn vẫn không dừng lại. Việt vươn tay ra, nắm chặt tay Như, và ngay lập tức ánh sáng từ vòng tay bùng lên mạnh mẽ, tỏa ra một làn sóng năng lượng. Nhưng khi ánh sáng đó va chạm với bóng tối, điều bất ngờ đã xảy ra. Một thứ gì đó từ dưới đất vọt lên, như một con quái vật khổng lồ, vươn ra từ lòng đất với đôi mắt đỏ rực như lửa. Việt không kịp né tránh, cái bóng khổng lồ ấy bắt đầu vươn tay về phía họ, mỗi cử động đều tràn đầy sát khí. Việt nhận ra mình không thể thắng nổi bằng sức mạnh hiện tại. Hắn chỉ còn một lựa chọn duy nhất, phải hy sinh chính mình để đánh bại thứ ác quỷ này. Khi con quái vật khổng lồ từ dưới đất vươn lên, một tiếng động vang dội như sấm nổ khiến không gian rung chuyển mạnh mẽ. Mặt đất dưới chân Việt bắt đầu nứt toác, cát đá bay tứ tung và hắn cảm nhận được một lực kéo mạnh mẽ từ phía bóng tối. Như trong tay hắn vẫn không cử động, chỉ có đôi mắt mở đi, dường như đang chờ đợi điều gì đó không thể tránh khỏi. Việt biết giờ đây không còn thời gian để sợ hãi. Ánh sáng từ vòng tay vẫn chiếu sáng nhưng yếu ớt, dường như bị hấp thụ bởi bóng tối khổng lồ mà con quái vật kia tạo ra. Hắn cảm nhận được năng lượng của mình dần dần bị rút đi, nhưng không thể dừng lại. Cái quái vật này không phải là một con ma bình thường, mà là hiện thân của sự hủy diệt. Và nếu không hành động ngay, tất cả sẽ bị nuốt chửng. Việt đẩy mạnh mình về phía trước, lao vào bóng tối đang nuốt chửng không gian. Càng tiến gần, hắn càng cảm nhận được sức mạnh từ con quái vật đang cuộn lên mạnh mẽ, như thể nó đang muốn chiếm lấy tất cả sự sống. Không gian xung quanh như biến mất, chỉ còn lại bóng tối dày đặc bao trùm, và Việt dường như đang đi vào lòng cơn bão của chính sự hủy diệt. Từng bước chân của hắn, dù mệt mỏi nhưng đầy quyết tâm, hắn không thể để Như phải chịu đựng thêm nữa.
Cảm giác đau đớn không còn quan trọng nữa, chỉ có một mục tiêu duy nhất: phá vỡ cái vòng luẩn quẩn này và cứu lấy Như. Khi Việt tiến gần đến con quái vật, hắn nhìn thấy đôi mắt đỏ rực đang nhìn chằm chằm vào mình. Ánh sáng từ vòng tay của hắn bùng lên mạnh mẽ hơn bao giờ hết, nhưng không đủ để xua đuổi nó. Cái quái vật này quá mạnh mẽ, nó không chỉ là một bóng ma bình thường mà là hiện thân của cái ác, của bóng tối tuyệt đối. Việt vươn tay ra, cầm lấy thanh kiếm cổ xưa mà hắn đã tìm thấy trong ngôi mộ. Lưỡi kiếm phát sáng nhưng không đủ để đẩy lùi được bóng tối. Hắn nhận ra mình đang đứng trước một sự lựa chọn cuối cùng: sẽ chiến đấu tới cùng hay để bóng tối nuốt chửng tất cả. Ánh sáng từ thanh kiếm sáng lên chói lọi và Việt lao vào trong bóng tối, nơi mọi hy vọng đều mỏng manh như sợi chỉ. Ánh sáng từ thanh kiếm cổ bùng lên như một ngọn lửa thiêng, rọi sáng cả không gian tối tăm và lạnh lẽo. Việt mặc dù kiệt sức nhưng vẫn dồn hết sức mạnh vào thanh kiếm, lao về phía con quái vật đang rít lên những tiếng động ghê rợn. Mỗi bước đi của hắn giống như một cuộc chiến sinh tử, từng khối đất dưới chân hắn vỡ vụn, nhấn chìm vào trong bóng tối. Con quái vật khổng lồ cảm nhận được sự nguy hiểm từ Việt. Nó quay người lại, đôi mắt đỏ rực của nó sáng lên như ngọn lửa báo hiệu một trận cuồng phong sắp tới. Hơi thở lạnh lẽo từ cái miệng khổng lồ của nó phả ra, làm không khí xung quanh như đặc quánh lại, nặng nề như thể muốn giam cầm mọi thứ trong im lặng. Việt không dừng lại. Với mỗi nhát kiếm, hắn cảm nhận được sức mạnh đang dần vỡ ra từ bóng tối. Nhưng điều này chỉ khiến con quái vật càng thêm điên cuồng. Nó vung tay, một luồng gió dữ dội lao về phía Việt, đẩy hắn ngã xuống đất. Cảm giác choáng váng, máu chảy từ vết thương trên tay và chân. Nhưng hắn không buông kiếm, Việt biết đây chính là thời điểm cuối cùng để đối mặt. Bóng tối không còn đơn giản chỉ là bóng ma, giờ đây là một thực thể vô hình đang kéo lấy tất cả sự sống từ mọi phía. Việt nhìn thấy những bóng hình không rõ trong bóng tối, những linh hồn đang vật vờ, gào thét vì bị giam cầm. Như vẫn đứng đó, đôi mắt giờ đã đẫm lệ nhưng không có hy vọng. Hắn thở dốc, cắn chặt răng và dồn hết sức vào thanh kiếm. Đột nhiên một tiếng nổ lớn vang lên, thanh kiếm của Việt chạm vào một điểm yếu trong cơ thể quái vật. Một vết nứt sâu hoắm xuất hiện trên thân thể nó. Việt biết đây chính là cơ hội duy nhất. Hắn lao tới, đâm sâu thanh kiếm vào vết nứt đó, và ngay lập tức một luồng ánh sáng rực rỡ bùng lên từ thanh kiếm, phá vỡ bóng tối. Tất cả dường như đứng lại trong khoảnh khắc. Bóng tối vỡ vụn và con quái vật bắt đầu tan biến vào không khí. Tuy nhiên, khi nó sắp sửa biến mất, một tiếng cười khẽ vang lên trong bóng tối, như thể có điều gì đó vẫn chưa kết thúc. Việt chưa kịp thở phào thì một cơn lạnh giá bao trùm. Từng cơn gió lạnh lẽo quét qua làm Việt run lên, nhưng hắn không thể dừng lại. Ánh sáng từ thanh kiếm ngày càng yếu ớt, như thể đã mất hết sức mạnh. Những tiếng cười văng vẳng khắp nơi, dường như là của hàng nghìn linh hồn bị giam cầm trong bóng tối. Mỗi tiếng cười lại khiến không gian trở nên mờ mịt hơn, càng thêm nặng nề, khiến hắn cảm giác như thể mình đang bị cuốn vào một cơn lốc xoáy vô hình. Việt cảm nhận rõ rằng không chỉ bóng tối đang cố gắng nuốt chửng hắn, mà chính những linh hồn bị giam cầm trong mộ cổ này cũng đang tìm cách kéo hắn vào. Đôi mắt Như giờ đây mờ đi, như thể không còn là của cô nữa. Cô bị cái bóng tối này chiếm đoạt, và Việt biết nếu không làm gì đó, Như sẽ mất đi vĩnh viễn. Bầu không khí trở nên tĩnh lặng đến lạ thường. Đất dưới chân Việt bắt đầu rung chuyển mạnh mẽ hơn, những vết nứt sâu hoắm tiếp tục mở rộng. Hắn không còn thời gian để suy nghĩ, không còn lựa chọn nào ngoài việc đứng lên và chiến đấu. Dù thanh kiếm chỉ còn lại ánh sáng yếu ớt, nhưng hắn biết đó là hy vọng cuối cùng. Việt vung thanh kiếm lên, lao về phía trước. Lần này, sức mạnh của hắn không chỉ đến từ thanh kiếm, mà còn từ sự quyết tâm, từ sự hy sinh của chính mình. Mỗi bước đi, hắn cảm thấy mình đang dần dần hòa nhập vào sự tối tăm xung quanh, nhưng không vì thế mà dừng lại. Mỗi nhát kiếm đâm vào bóng tối, một phần sức mạnh của nó bị chẻ ra, nhưng đồng thời bóng tối lại phản kháng mạnh mẽ, lôi kéo hắn về phía dưới. Những tiếng gầm rú vang lên, và một luồng gió mạnh mẽ cuốn Việt ngã xuống, cơ thể hắn đập mạnh xuống nền đất cứng. Hắn đau đớn, nhưng không thể buông bỏ. Lúc này, một tia sáng bất ngờ chiếu rọi lên, mạnh mẽ và thuần khiết, bùng nổ từ chính tim của thanh kiếm. Ánh sáng này không chỉ xua tan bóng tối, mà còn đẩy lùi cả những linh hồn quái ác đang đeo bám. Nhưng khi con quái vật cuối cùng tan biến, một bóng đen vĩ đại lại xuất hiện,
cao lớn hơn tất cả những gì Việt đã từng đối mặt. Hắn hiểu rằng trận chiến này mới chỉ bắt đầu, và bóng tối mà họ đang đối mặt còn tàn bạo hơn nhiều lần. Bóng đen khổng lồ lao về phía Việt, đôi mắt đỏ rực, tràn đầy sự thù hận. Việt cảm nhận được từng luồng hơi lạnh từ nó, làm không khí như đặc lại. Thanh kiếm trong tay hắn chợt sáng lên, ánh sáng mạnh mẽ xua đi bóng tối, nhưng không thể ngăn được bước tiến của quái vật. Mỗi cú vung kiếm của Việt chỉ khiến bóng tối càng mạnh mẽ hơn. Như đứng cạnh hắn, ánh mắt lạnh lẽo, không còn sự sống. Việt biết mình không còn thời gian. Hắn tập trung toàn bộ sức mạnh vào thanh kiếm, thầm thì một lời nguyền từ cổ xưa. Một tiếng nổ vang lên, thanh kiếm bùng cháy dữ dội, xuyên thẳng vào thân thể quái vật. Bóng đen gầm lên đau đớn, co rút lại. Một sức mạnh vô hình từ thanh kiếm truyền vào, khiến quái vật bắt đầu tan rã, nhưng không phải hoàn toàn. Việt lao vào, không để cơ hội tuột khỏi tay. Cả không gian xung quanh như bị vặn xoắn lại, đất đai nứt vỡ, các bóng ma gào thét. Đột ngột, một ánh sáng chói lòa bùng lên từ thân quái vật, phá vỡ bóng tối. Khi ánh sáng biến mất, tất cả rơi vào im lặng, như gục xuống, nhưng Việt kịp đỡ lấy cô. Lòng hắn thắt lại, dù quái vật đã bị đánh bại,